Mến chào các bạn. Hẳn là ai cũng biết những cái sản phẩm gắn mác Thụy Sĩ như là dịch vụ ngân hàng, sô-cô-la, dao, format từ trước tới nay luôn được các khách hàng hay còn gọi là thượng đế mặc định rằng chúng đều được đảm bảo về chất lượng và đẳng cấp. Đồng hồ Thụy Sĩ không nằm ngoài quy luật ấy. Đến Đức mua ô tô, tới Thụy Sĩ mua đồng hồ. Đó chính là câu mà các quý ông sành điệu thường rỉ tai nhau mỗi khi đã động đến các thú chơi của phái mạnh. Tuy vậy, sở hữu sản phẩm này không phải là điều đơn giản. Những chiếc đồng hồ có giá bạc tỷ, có những mẫu còn đắt hơn cả siêu xe Ferrari. Nào, mình cùng chơi trò chơi, hãy chọn giá đúng nha. Đây là hình ảnh của hai chiếc đồng hồ Thụy Sĩ. Bạn đoán xem mỗi chiếc có giá bao nhiêu? Đáp án chiếc bên trái là 1,25 triệu đô, tương đương với 28 tỷ đồng. Còn chiếc bên phải là 850.000 đô, tương đương với hơn 19 tỷ đồng. Đây là những chiếc đồng hồ khiến cho không ít người cảm thấy bỏng tay khi động vào. Thậm chí, ngay cả đến những loại đồng hồ nhái gắn mác Thụy Sĩ cũng có giá cao hơn mặt bằng chung. Điều này khiến cho nhiều người đặt câu hỏi, đồng hồ Thụy Sĩ có điều gì mà lại thu hút tới vậy? Lý do đầu tiên phải kể đến chính là lịch sử phát triển lâu dài. Ngay từ thế kỷ 16, thành phố Geneva đã nổi tiếng với ngành sản xuất đồng hồ. Để kêu gọi dân chúng từ bỏ thói quen đeo trang sức, nhà cải cách tôn giáo Jean Calvin đã vận động giới thợ kim hoàn chuyển sang sản xuất đồng hồ, khiến cho số lượng nghệ nhân ở đây tăng vọt. Sau một thế kỷ, những người làm đồng hồ ở Geneva nhiều tới nỗi một số phải tìm tới vùng khác để mưu sinh. Ngay từ khi mới ra đời, các yêu cầu về chất lượng đồng hồ ở Thụy Sĩ cũng được theo dõi rất nghiêm ngặt. Để trở thành một thợ đồng hồ lành nghề đúng nghĩa, một người sau khi học việc 5 năm phải làm được một chiếc đồng hồ nhỏ có chuông báo thức đeo trên cổ và một chiếc đồng hồ đặt bàn với kích thước khác biệt. Đến thế kỷ 19 và 20, chất lượng và độ chính xác của đồng hồ Thụy Sĩ đạt mốc phát triển mới, đưa đẳng cấp của chúng vươn xa ra thế giới. Một loạt thương hiệu nổi tiếng như là Omega hay là Rolex đều ra đời trong thời gian này. Thụy Sĩ chính là một trong những nước đầu tiên sản xuất đồng hồ đeo tay. Suốt những năm từ 1926 đến 1960, các hãng liên tục ghi dấu với những phát minh đồng hồ đeo tay tự động và điện tử đầu tiên. Trước đó, các nước như Anh chỉ quen thuộc với mẫu đồng hồ đeo trên cánh tay dành cho phụ nữ. Đến năm 1967, chiếc đồng hồ Quartz, tức là loại đồng hồ dùng con lắc làm từ tinh thể thạch Anh đầu tiên trên thế giới ra đời ở Thụy Sĩ. Một loạt phát minh khác về đồng hồ cũng được xuất phát từ đất nước này. Nhờ tinh hoa thu được từ hàng trăm năm phát triển, những chiếc đồng hồ Thụy Sĩ như là Omega, Rolex, Breitling, IWC bắt đầu có giá bán vượt trội. Ngay cả những tên tuổi lớn như là Lacoste hay là Armani Exchange, đẳng cấp của những chiếc đồng hồ Thụy Sĩ vẫn vượt xa. Lý do tiếp theo chính là độ chính xác gần như tuyệt đối cùng với linh kiện quý hiếm. Máy cơ tự động là phát minh của nhà sáng chế người Thụy Sĩ Abraham vào thế kỷ 18, giúp đồng hồ hoạt động nhờ năng lượng từ chuyển động của cánh tay thông qua rotor xoay quanh trục dây, con lắc xe quay, nhờ đó tạo ra năng lượng để vận hành. Mỗi thương hiệu cao cấp từ Thụy Sĩ lại nghiên cứu một cái công nghệ máy cơ độc quyền riêng biệt. Các vật liệu sử dụng để làm linh kiện vì vậy cũng phải được làm từ những loại cao cấp để đảm bảo độ chính xác cũng như là các yêu cầu khác về công nghệ. Giá bán sản phẩm bị đội lên được coi là một điều tất yếu. Hầu hết các đồng hồ cao cấp của Thụy Sĩ chạy bằng máy cơ tự động. Thông thường theo thời gian, đồng hồ Quartz dù tốt đến mấy vẫn sẽ bị sai lệch và cần căn chỉnh lại, trong khi những chiếc đồng hồ cơ lại đảm bảo được độ chính xác cao hơn nhiều. Khi chế tác đồng hồ, các nghệ nhân thường dùng đá quý như là hồng ngọc, lam ngọc, lục ngọc, thậm chí là cả kim cương để lắp vào bộ phận phải chịu lực ma sát lớn nhằm giảm sự hao mòn của đồng hồ trong quá trình vận hành. Điều này đồng nghĩa đồng hồ nào sử dụng càng nhiều đá trụ hay còn gọi là chân kính, mức giá lại càng lớn. Ngoài linh kiện đắt đỏ, đồng hồ Thụy Sĩ còn dùng một loạt vật liệu quý giá khác để tăng giá trị của sản phẩm, ví dụ là dây da cá sấu, mặt kính sapphire có khả năng chống xước cao chỉ kém kim cương, vỏ hộp kim chống xước. Lý do thứ ba là quy trình sản xuất đồng hồ luôn yêu cầu chất lượng khắt khe. Swiss Made là từ chỉ các sản phẩm được sản xuất từ Thụy Sĩ. Nó không đơn thuần chỉ nơi xuất xứ của hàng hóa mà còn thể hiện đẳng cấp và giá trị của sản phẩm. Để được gọi là Swiss Made, một chiếc đồng hồ phải thỏa mãn 3 điều kiện. Một là sử dụng máy do Thụy Sĩ sản xuất, hai là được lắp ráp, kiểm định và chứng nhận bởi một nhà máy sản xuất ở Thụy Sĩ, ba là nhà sản xuất phải chứng minh được tỷ lệ linh kiện Thụy Sĩ tối thiểu trong máy của đồng hồ là 60%. Đồng thời sản phẩm phải được thực hiện dựa trên nghiên cứu phát triển của kỹ thuật nước này. Ngoài ra, đồng hồ Thụy Sĩ cũng có sản phẩm gắn mác Swiss Movement. Khi đó các linh kiện trong sản phẩm không được sản xuất trong nước như hàng Swiss Made nhưng cũng phải đảm bảo yêu cầu khắt khe. Một là máy của đồng hồ được kiểm định và lắp ráp tại Thụy Sĩ, hai là các linh kiện do Thụy Sĩ sản xuất phải chiếm 50% tổng giá trị của sản phẩm, chưa bao gồm giá thành lắp ráp. Lý do cuối cùng chính là phong cách thời thượng. Không chỉ dùng để đo thời gian, đồng hồ đeo tay là phụ kiện không thể thiếu dành cho nam giới trong nhiều thập kỷ qua. Giới sao Hollywood, đặc biệt là đàn ông, coi nó như một món vật dụng thể hiện đẳng cấp, ngay cả khi xuất hiện trước công chúng cũng như là trên phim ảnh. Do vậy mà không quá ngạc nhiên khi các nam diễn viên đình đám như là Brad Pitt, Leonardo đều sở hữu một kho tàng đồng hồ Thụy Sĩ cao cấp với phần lớn là các mẫu đắt đỏ. Trong những năm gần đây, đồng hồ Thụy Sĩ phải đối mặt với sự đi lên của hàng loạt đối thủ như là Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản. Các ông lớn lo ngại những mẫu đồng hồ giá cạnh tranh, kiểu dáng hộp mốt sẽ dần soán ngôi của mình trên thương trường khắc nghiệt. Dù vậy, trong mắt những dân chơi thời trang sành sỏi, những chiếc đồng hồ Thụy Sĩ đã, đang và sẽ luôn giữ được vị trí ngự trị mỗi khi nhắc về đẳng cấp và chất lượng vượt trội. Đồng hồ Thụy Sĩ có thể xem là tài sản giá trị, được truyền lại cho nhiều thế hệ như một di vật vượt thời gian. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video
like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.